Điện tử Miền Đông xin chào các bạn. Bên mình vừa sửa xong chiếc âm ly đèn. Âm ly đèn này làm khá là đẹp, tân khô, xếp đối xứng. Âm ly này sử dụng tầng mở nó là 12 AX7, tầng thúc là 4 quả 6SN7, tầng thúc và tầng mở là sử dụng bóng Trung Quốc, tầng công suất là sử dụng bóng Nga KT88 hoặc là 6550 của Nga. Âm ly này vừa được Điện tử Miền Đông sửa chữa và thay đèn, cân chỉnh lại. Rồi để mình test cái chất âm của cái âm ly đèn này cho các bạn nghe. Hôm nay mình mở cái bài saxophone, mở nhạc mạng nha các bạn.